sau Mu sẽ kiếm bộn tiền từ Ronaldo. Mu kết hợp cách làm thương mại đỉnh cao với giá trị hình ảnh của Ronaldo để đảm bảo thành công trong thương vụ này khi dự án Super League đứng bên bờ vực. Sụp đổ vào cuối mùa giải trước, Chủ tịch Juventus Andrea Agnelli được hỏi liệu ông có hối tiếc về việc mang về Cristiano Ronaldo vào tháng 7 năm 2018. Sai lầm khi mang Ronaldo về ư? Không bao giờ, Agnelli nói với La Repubblica, tôi sẵn sàng làm lại nó ngay ngày mai. Đó là tuyên bố gây tò mò của người đứng đầu Juve. Sau khi gia nhập Juventus từ Real Madrid, Ronaldo giúp Bianconeri vô địch Serie A trong 2 mùa giải, nhưng thất bại toàn diện tại Champions League. Và ở mùa giải năm ngoái, Juve thậm chí đại bại tại đấu trường trong nước khi về thứ 4, kém nhà vô địch Inter Milan 13 điểm và chỉ giành vé dự Champions League vào vòng cuối. 101 bàn sau 134 trận cho Juve là thông số ấn tượng của Serie 7. Nhưng chắc chắn tầm nhìn khi Agnelli mang siêu sao này về sân Allianz không chỉ dừng lại ở đó. Báo chí Italy coi đây là canh bạc thất bại về chuyên môn của Juventus. Song Agnelli có cớ để hài lòng. Hiệu ứng Ronaldo vượt xa khỏi sân Allianz. Doanh thu của Juve tăng phi mã trong 3 năm qua. Lượng áo đấu bán ra, tăng trưởng trên mạng xã hội, số nhãn hàng cộng tác để quảng cáo cũng tăng lên. Những gì Ronaldo mang lại còn hơn là những bàn thắng. Manchester United cũng sẽ nhận sự tăng trưởng khủng khiếp ấy từ CR7. Mu sẽ sớm hồi vốn. Phó chủ tịch Mu Ed Woodward được cho là sớm thông báo với nhà Glazer về lợi ích thương mại mà Ronaldo mang lại cho câu lạc bộ. Joe Glazer, người có tham gia vào nhiều hoạt động nhất của Mu, bị thuyết phục hoàn toàn bởi ý tưởng của thương vụ này. Mu đã nhìn ra cách lấy lãi từ CR7. Với chi phí 12,9 triệu bảng cùng mức lương khoảng 450.000 bảng mỗi tuần, Mu sẽ mất cho Ronaldo 60 triệu bảng trong 2 năm hợp đồng. Nếu điều khoản tự động gia hạn được kích hoạt, con số sẽ lên mức 90 triệu. Mu lúc này bắt đầu quá trình hồi vốn khi trao cho Ronaldo chiếc áo số 7 biểu tượng. Những nhà tài trợ bắt đầu tăng tiền và việc tìm kiếm nhà tài trợ mới cho sân tập đang nằm trong ưu tiên của Quỷ Đỏ. Mu không cần ai hiến kế cách để tận dụng ích lợi từ Ronaldo, vì tất cả quá rõ ràng. Ảnh hưởng của Ronaldo là không thể tin nổi, đặc biệt đối với doanh thu thương mại và sân vận động, và nó còn có thể kinh khủng hơn nữa nếu không có đại dịch. Andy Sartori, trưởng bộ phận thể thao của KPMG, viết trong cuốn sách Từ Madrid tới Turin, ngành công nghiệp Ronaldo. Nếu nhìn vào doanh thu thương mại, Ronaldo giúp Juve tăng từ ngưỡng 123 triệu bảng vào mùa 2017-2018 lên mức 150 triệu bảng vào mùa 2019-2020 về tiền tài trợ áo đấu. Con số tăng từ 14,5 triệu bảng lên 39,5 triệu với chiếc và từ 23 triệu bảng lên 51 triệu bảng với Adidas. Sartori viết trên mạng xã hội, dù giờ có hơn 50 triệu lượt theo dõi trước khi Ronaldo về. Con số này giờ là 110 triệu, tức hơn gấp đôi. Lượng bán áo đấu của Juve cũng tăng như vậy, bất chấp đại dịch. Song lần trở lại Mu của Ronaldo mang tới điểm xuất phát khác biệt hoàn toàn so với Juventus. Bởi Mu vốn là bậc thầy trong khoản thương mại tầm quốc tế. Báo cáo mới nhất của Deloitte tiết lộ doanh thu các hoạt động quảng bá của Mu trong mùa giải 2019-2020 là 282 triệu bảng, chiếm 55% doanh thu tổng của câu lạc bộ. Con số này đứng đầu Premier League. Trên thế giới, Barca, Real Madrid và Bayern làm tốt hơn Quỷ Đỏ. Juventus, ngay cả khi có CR7, đạt ngưỡng 162 triệu bảng, nhiều hơn Tottenham. Khi Juve mang về Ronaldo, doanh thu của đội bóng này chỉ là 343 triệu bảng, kém 300 triệu so với Real, Barca hay Mu. Premier League hay Mu vốn là những thương hiệu toàn cầu về thể thao, kéo theo nguồn doanh thu khủng. Sartori nhấn mạnh, tôi không nghĩ khả năng tăng trưởng của Mu với Ronaldo cần so sánh với thời còn Juventus. Điểm xuất phát của hai câu lạc bộ là khác nhau, và cả vì đại dịch nữa. Từ giai đoạn đầu những năm 2000, Mu luôn biết cách tận dụng tối đa lượng cổ động viên được ước tính lên tới 1,1 tỷ người trên toàn cầu. Với Woodward và Richard Arnold trong vai trò giám đốc, Mu giờ có 24 nhà tài trợ. Team Viewer, công ty trở thành nhà tài trợ áo đấu chính từ mùa này, đồng ý trả 47 triệu bảng mỗi năm cho Mu theo hợp đồng có thời hạn 5 năm. Con số với Adidas là 80 triệu bảng mỗi năm. Nhiều nguồn tin cho biết Adidas thất vọng tràn trề với Mu trong những mùa giải qua khi lượng áo đấu bán ra không tốt. Song, mọi thứ sẽ chỉ lại dễ dàng khi Ronaldo quay lại Old Trafford. Dĩ nhiên, Mu không thu về quá nhiều tiền chỉ nhờ việc bán áo đấu. Nung sẽ có được bao nhiêu tiền từ việc bán áo đấu? Có thể là 10% từ giá bán công khai nếu họ may mắn. Essensa, giám đốc điều hành của BNCD, chuyên gia về thương mại thể thao, nhấn mạnh, phần còn lại thuộc về Adidas. Ai là kẻ chiến thắng trong vụ Ronaldo về Mu? Câu trả lời là Adidas. Mu là một trong những cỗ máy kiếm tiền thương mại mạnh nhất thế giới. Họ sẽ kiếm được bao nhiêu tiền từ Ronaldo? Họ có đối tác và vốn đã cực kỳ thông minh trong chuyện này. Mu làm được điều không câu lạc bộ nào làm được trong câu thương mại. Và theo tôi, chắc chắn họ sẽ kiếm được lãi lớn từ Ronaldo. Nâng tầm vị thế, việc Ronaldo trở lại Mu thực tế không chỉ dừng lại câu chuyện tiền bạc. Lãnh đạo của một câu lạc bộ hàng đầu châu Âu nói với The Athletic, kế hoạch dài hơi của câu lạc bộ có thể bị bỏ qua để ký hợp đồng với cầu thủ như Ronaldo. Sự trở lại Old Trafford của CR7 củng cố vị trí hàng đầu của Mu trong thế giới bóng đá. Đây là điều Mu đã thiếu vắng trong thời gian dài. Sa nói, Ronaldo mang tới giá trị nhiều hơn số dư trong ngân hàng. Việc ký hợp đồng với CR7 xác nhận Quỷ Đỏ vẫn có thể vươn tới những ngôi sao hàng đầu. Ronaldo và Messi là những cá nhân ở tầm riêng trong thế giới bóng đá. Có một trong hai giúp câu lạc bộ của bạn giữ vững vị thế của một ông lớn. Sa nhấn mạnh,
Sự trở lại của CR7 tạo ra hiệu ứng khủng khiếp cho Mu trên mạng xã hội. Tài khoản của Mu trung bình thu hút thêm 30.000 lượt theo dõi mới vào mỗi ngày. Tuy nhiên, chỉ 1 giờ sau khi câu lạc bộ xác nhận đạt thỏa thuận với CR7, con số đã tăng thêm 800.000 khi hợp đồng được ký. Con số tăng đạt mức 3,1 triệu. Màn trở lại này của CR7 trở thành vụ chuyển nhượng được nhắc tới nhiều nhất lịch sử. Qua mặc dù chuyển nhượng Messi tới PSG, Ronaldo là người khổng lồ thực sự trên mạng xã hội, thậm chí lớn hơn chính Mu. Lượng theo dõi của CR7 là 337 triệu. Anh cũng là vận động viên được theo dõi nhiều nhất trên Twitter 94 triệu. Chỉ Barack Obama, Justin Bieber, Katy Perry và Rihanna nhiều lượt theo dõi hơn CR7. Mu không thể so bì với CR7. Lượng theo dõi tối đa mà Quỷ Đỏ có chỉ là gần 200 triệu. Cơ hội để tăng trưởng thương mại của Mu từ Ronaldo là rất rõ ràng. Vậy chuyện trên sân cỏ thì sao? CR7 nhiều khả năng ra mắt Mu ngay trong trận đấu với Newcastle ngày 11 tháng 9. Mu đã trải qua 8 mùa giải trắng tay tại Champions League. Tại Champions League, ngưỡng xa nhất Mu dương tới từ năm 2011 là vòng tứ kết. CR7 được kỳ vọng thay đổi thực tế đó, dù chặng đường trước đó tại Juventus của siêu sao này đã kết thúc với những dang dở về chuyên môn. Song dù sao, điều Mu có cũng sẽ là rất nhiều tiền. Cùng vì thế một trong những câu lạc bộ mạnh nhất châu Âu. Điều đó khác so với những năm gần đây khi Mu có giá trị thương mại, còn lại thì thua những kình địch như Man City, Liverpool hay Chelsea.